Ê, nóng bỏng tay quá anh em ơi, không chịu nổi mất. Không biết lên 50 độ chưa. Ôi dồi ôi, 50 độ rồi anh em ơi, 50,6 độ cơ. Vâng, xin chào các bạn đến với kênh của Điện thoại Việt, lại là Nguyên đây. Như từ đầu video, hôm nay thì mình sẽ test game cực đoan chiếc Xiaomi 17T Pro. Mình sẽ ngâm nước đây, mình đang để cả mấy viên đá ở đây này. Ngâm nước chơi đá lạnh để xem là về khả năng tản nhiệt này, cũng như là khi mà ngâm nước như vậy thì có chơi được không nhá. Ok, bắt đầu video thôi. Ok, và vẫn như mọi khi mình sẽ set độ sáng và âm lượng của chiếc máy này sẽ loanh quanh vào khoảng tầm 70-80%. Mình sẽ đo qua về nhiệt độ của máy trước này trước khi mà test. Nhiệt độ trong phòng của mình lúc này đang rơi vào khoảng tầm 30 độ C và nhiệt độ máy đang rơi vào khoảng 32 độ này, anh em thấy không? Đó, 32 độ cũng khá là mát. Mình cũng sẽ bật luôn cả chế độ performance đây, bật luôn chế độ performance lên nhá. Đó, với phiên bản cập nhật thì hiện tại cho mọi người xem luôn. Đây sẽ là một chiếc máy chính hãng, nhưng mà cập nhật hiện tại là 306. Đó, 3.306. Ok chưa? Về cấu hình của chiếc máy này thì nó sẽ chạy con chip Dimensity 9500. Đó, viên pin cũng sẽ là 7000 mAh với cái điểm số Antutu đây cho anh em xem qua luôn. 3 triệu, gần 3 triệu rưỡi điểm, anh em thấy sao với cái điểm số như thế này. Ok, và hôm nay thì mình sẽ test với 3 tựa game: Linko Mobile, Genshin và Wuthering Way nhá. Ok, đầu tiên là sẽ đến với tựa game Linko Mobile này. Đây, mình đã mắc setting rồi. Và cũng như là chiếc máy này, khi mà mình chơi mức 120 mặc định của nó thì nó sẽ bị lock về 60, nên là mình vừa có thử kích lại 120 nhá. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành vào game và đo thử 120 fps xem có được không nha. Đây, đo qua về mặt nhiệt độ nước này. Hiện tại nhiệt độ nước đang rơi vào khoảng tầm 24-25 độ anh em ạ. Đó, rất là mát. Ok chưa? Nhiệt độ máy thì loanh quanh khoảng 32-33 độ nhá. Với mức pin hiện tại đang là 81%. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành ngâm xuống nước cho anh em xem nha. Ok, ở đây trước khi mà ngâm nước mình sẽ cho anh em xem luôn về tần số chạm cảm ứng của nó này. Tức thì nó sẽ lên đến 1000 Hz, còn trung bình sẽ là 500 Hz nhá. Đó, rất là cao. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành ngâm nước này. Đây. Ok cho anh em ơi. Ok, khi mà mình ngâm nước thì coi như là mình không nghe tiếng gì luôn rồi anh em ạ. Đó, và mình sẽ thử bấm. Mình sẽ thử bấm xem được không. Ui, không vút được luôn rồi anh em ơi. Ui, bị gì đấy. Ồ, đơ rồi anh em ạ. Mình thấy nó đơ luôn rồi, mất mạng luôn rồi này, disconnect mạng luôn rồi. Đó, chết dở chưa. Ngâm nước phát mất mạng luôn là sao anh em. Ok, lại kết nối mạng rồi. Bây giờ thì mình sẽ pick một cái vị tướng nhiều skin một tí. Đây, Van Heo nhá. Có vẻ là khi mà bị ngâm xuống nước ấy, nó sẽ có vấn đề mọi người ạ. Đây, bấm nó cũng rất là khó. Đó. Đây, mình sẽ ngâm lại cho mọi người xem này. Ôi. Cái việc mà bị đơ cảm ứng này thì cũng sẽ là cái điều tất nhiên sẽ gặp phải thôi, tại vì khi mà anh em ngâm nước mà. Đó. Vậy thì có lẽ là mình sẽ vừa chơi rồi mình sẽ vừa ngâm, chứ mình không thể chơi liên tục và ngâm được, tại vì nó sẽ bị loạn cảm ứng. Cũng như là khi anh em nhìn này, mình đặt xuống nước này. Đó. Cái phần thanh wifi ấy, lúc nãy nó còn bị disconnect cơ. Đó. Ui, wifi một vạch này, anh em thấy không? Wifi bị một vạch luôn, dã man thật. Ok, mình sẽ để vừa ngâm vừa chơi đi. Đây còn là một thử thách rất là khó nhằn đấy anh em ạ. Với những con máy chính hãng như thế này được quảng cáo về IP68, 69K rất là nhiều, nhưng mà thực sự là mình thấy là có vẻ là chưa ai thực sự đã test kiểu chơi game dưới nước như thế này. Kênh mình thì đang đói view nên là mình sẽ làm những cái bất chấp một tí anh em ạ. Trông màn hình con này có vẻ hơi tối nên là mình sẽ mắc sáng nhá. Đây, nhìn trông nó sẽ hơi tối. Ok, bây giờ đã vào game rồi. Mặc dù mình đã kích 120 fps rồi nhá, cũng như là để mặc định thì con này không thể lên được 120 anh em ạ. Nó sẽ chỉ ở mức 60 fps thôi. Đó, 60 fps thôi. Đây, mình sẽ thoát ra vào lại ứng dụng Sin để bấm đo lại. Tại vì con này bị văng cả Sin mà. Ngâm nước văng cả ứng dụng Sin luôn anh em ạ. Đây. Đó, không chơi được mức 120. Mặc dù có kích rồi, mặc định như phiên bản cập nhật con này nó sẽ lên được 120, nhưng mà mình không chơi được. Mình cũng tắt luôn cả cái mặc định điều chỉnh tần số rồi nhưng mà nó vẫn không được em ạ. Ngâm nước rồi. Ở dưới nước phát là tịt luôn anh em nhá. Lần đầu mình test game chiếc máy này thì nó sẽ có nhiệt độ lên đến 53 độ C anh em ạ.
nên là hôm nay thử ngâm nước thì nhiệt độ của nó không biết là xuống bao nhiêu. Đây mình sẽ để một nửa máy ngâm nhá. Mình sẽ để một nửa máy ngâm, còn lại một nửa để cho cái màn hình nó cảm ứng đi, chứ không là ngâm full màn hình không cảm ứng được, nó sẽ bị loạn và bị đơ ấy. Đơ quá anh em ạ, màn hình dính nước đơ lòi mắt luôn. Uầy, ôi, khả năng là khó nào, khó mà có thể chơi được khi mà ngâm như này, nó siêu đơ luôn đấy. Đó, phải trưởng. Ok, mình sẽ vớt khô lên đi, vớt khô lên chơi một lúc rồi mình sẽ lại ngâm nhá, để xem là nó có bị tình trạng là máy vào nước nhưng bên trong nóng thì nó có bị làm sao hay không. Khi mà mình ngâm những chiếc máy này xuống nước ấy thì cái loa của nó sẽ có xu hướng thổi gió ra anh em ạ. Đây mình ngâm xuống nước nhận thấy cái loa của nó thổi gió, thổi rất là mạnh nha, chứ không đơn thuần chỉ là âm thanh nó phát ra đâu anh em ạ. Ủa đơ quá, vừa ngâm phát đơ máy luôn, siêu lag anh em ạ. Chơi của này chắc chắn là tụt danh rồi. Ủa gãy thật. Nhiệt độ của máy thì bây giờ loanh quanh vào khoảng tầm 28 29 độ mọi người ạ, 28 độ này. Đấy, thậm chí là xuống 27 độ cũng có. Nhiệt độ 27 độ C. Nó tương đương với búp sò ấy, tương đương búp sò nha. Ui, giật thế, không vút được rồi. Khó anh em ơi, không chơi nổi rồi. Ui, ướt nhẹp thế này. Tem mình lại đang phế lòi luôn anh em ạ. 414 cả team này. Cái này thì GG thôi anh em ơi, bắt buộc phải GG thôi. Ui đơ, không đi nổi rồi. Ôi, không di chuyển nổi, đứng chết luôn. Vãi trưởng. Đang cầu xin tem mình GG nhưng mà tem mình không GG anh em ạ. Chơi của này khổ râm quá. Đó, không thể vút được cảm ứng luôn. Giả sử anh em mà muốn chụp ảnh các thứ khi mà dưới nước này, đi bơi các thứ này, thì mình nghĩ là sẽ hơi khó. Ui, không thao tác nổi luôn mà. Thôi chơi luôn. Kìa, chưa thua à? GG đấy. Ok, có lẽ trận đấu đến đây là kết thúc rồi anh em ạ. Bây giờ thì mình sẽ dừng đo nhá, cho anh em xem về cái mức pin luôn. Pin thì sau đâu đấy khoảng tầm mình chơi khoảng 10 phút anh em ạ, hơn 10 phút thì đâu đấy nó tụt khoảng 3%. Đây, 3% khi mà bật chế độ performance pin lên. Về mặt nhiệt độ thì con này rất là mát nhá. Nhiệt độ này 29 độ thôi. Mặt lưng còn 28 độ cơ, dã man chưa? 28 độ C mặt lưng, mặt trước 29 độ. Như kiểu anh em đang gắn sò luôn nhá. Ok, có lẽ thì mình sẽ chuyển đến một cái tựa game mà nó trước đấy con này chơi không ngon nha. Đó là Wuthering Waves. Nhiệt độ đợt trước mình test con này lên đến hơn 50 độ C với tựa game Wuthering Waves, nên là hôm nay mình sẽ thử test tựa game này và ngâm nước tản nhiệt để xem là nó có bị quá nóng như vậy không nhá. Và đây, show lại cho anh em xem về cái biểu đồ liên quân đi. Khi mà mình chơi ở mức 60 fps thì fps trung bình cho ra vẫn sẽ được 59,3. Nhiệt độ bên trong máy 30 độ C. Vãi trưởng chơi liên quân 30 độ này, mát không? Đó, lượng tiêu thụ điện 2,3W. Đó, anh em thấy sao? Còn đây là về nhân CPU hoạt động này. Đó, khi mà ngâm nước chơi thì cũng ok thôi, nhưng mà về cái phần cảm ứng ấy nó bị rất là khó chơi. Ok, và bây giờ thì mình sẽ chuyển đến tựa game tiếp theo, Wuthering Waves nhá. Đây, lại ngâm nước tiếp. Bây giờ thì mình sẽ vào tựa game Wuthering Waves. Ui, trông bóng quá anh em ạ. Ok, bây giờ thì đã hiển thị màn hình vào rồi này. Bây giờ mình sẽ bấm bắt đầu rồi. Ui, trông lát chưa?
Trước đấy chơi tận 50 độ C, không biết bây giờ sẽ như thế nào đây. Máy hiện tại vẫn đang rất là mát nha, mặc dù lốt vào game rồi. Đây mình sẽ ngâm nhiều lần để cho nó mát liên tục nhá. Bên trong thì nóng nhưng bên ngoài thì mát. Không biết nó có bị xung đột gì không. Đây, với cái mức đồ họa mình chơi với tựa game Wuthering Way thì mình sẽ max setting luôn anh em nhá. Dimensity 9500 mà, một con chip flagship. Ok, FPS thì mình sẽ chơi mức 60 thôi. Ok, bây giờ thì mình sẽ di chuyển này. Khi mà chơi mức 60 này, FPS nhảy lên khoảng tầm 59 rồi này. Và mình đang chơi ở mức max sáng của mình á. Đây, max sáng nha. Ok chưa? Đó, bây giờ thì mình sẽ dịch chuyển một khu vực để farm quái nha. Mức pin hiện tại đang là 77%, mình sẽ đo từ 77% luôn. Ok, bây giờ thì mình sẽ tiến hành bấm đo FPS này. Đây, mình sẽ ngâm máy một lúc. Đây, lại ngâm tiếp, bởi vì mình đang thấy con này có dấu hiệu bị nóng lên rồi. Bây giờ mình sẽ bấm Active này. Đó. Farm một bãi quái này để xem drop như thế nào. Ui, drop về 40 FPS luôn rồi. 40 FPS anh em ơi. 40 FPS. 38 FPS luôn. Dã man chưa? Có vẻ là hơi khoai. Hiện tại thì mình thấy máy nó vẫn đang rất là mát nha. Đây, mình sẽ thử bấm qua nhiệt độ của nó đi. Ồ, đơ rồi anh em ạ, đơ rồi. Nhiệt độ chỉ 30 độ C. Ui, 30 độ, mát vãi chưởng. Trước đấy là tận gần 50 độ C hay là 50 độ ấy anh em ạ. Ok, bây giờ thì mình sẽ thử lại này. Ngấm nước liên tục, siêu mát luôn. Nhưng mà FPS mình thấy là nó không được ổn định nha. Nó sẽ chỉ duy trì ở mức 4x thôi. Đó, anh em thấy không? Đó, FPS này, 3x cũng có này. Drop rất là nhiều. Drop cực kỳ nhiều luôn. Đó, không ổn định nổi. Có vẻ là nó vẫn không chơi ngon anh em ạ. Chơi vẫn không ngon, mình đánh giá là không ngon nha. Ok, mình sẽ thử để nó chạy như thế này. Cũng như là mình sẽ test cả AnTuTu luôn đi. Bây giờ thì mình sẽ dừng đo Wuthering Way tại vì con này nó chơi không ngon nha. Mặc dù nhiệt độ nó rất là mát rồi, khác hẳn về lần trước, nhưng mà FPS cho ra mình thấy là drop kinh khủng khiếp luôn. Đó, nên là bây giờ thì mình sẽ dừng đo và mình sẽ chấm AnTuTu nhá. Đây, về cái biểu đồ FPS với tựa game Wuthering Way. Cũng như là sau đó đấy khoảng tầm đây, 3 phút mình chơi anh em có thể thấy là con này tụt phát 1%. Đó, biểu đồ này. Dã man chưa? Chơi ở đấy khoảng tầm có 3 phút thôi. Ở trong game thì nó sẽ là 4 phút nha, còn đo FPS nó sẽ là tầm khoảng hơn 2 phút, 3 phút gì đấy. Thì anh em thể thấy FPS này, drop kinh khủng khiếp. Nhiệt độ thì 31 độ C, rất là mát rồi. Đó, bây giờ thì mình sẽ chấm AnTuTu nhé. Đây, mình sẽ ngâm nước chấm AnTuTu. Xoái đa nhiệm đi đã. Bây giờ mình sẽ, ui, đờ quá anh em ạ. Lắc lòi luôn đấy. Ok, bây giờ thì mình sẽ chấm lại AnTuTu này. Để xem nó như thế nào. Đó, ngâm nước luôn. Ok, hiện tại thì mình đã chấm xong rồi anh em ạ. Khi mà mình ngâm nước này, mọi người có thể thấy luôn là điểm số trước đó của con này nó sẽ là vào khoảng 3,4 triệu. Nhưng mà bây giờ ngâm nước xong lên 3,6 triệu điểm. Đo qua nhiệt độ này. Nhiệt độ vẫn 29 độ. Ui, mát dã man luôn anh em ạ. Mặt lưng thì sẽ ấm hơn khoảng 31 độ bởi vì mình để yên một chỗ. Đó, nên là mọi người có thể thấy được luôn là khi mà con này ngâm nước thì mình thấy là độ bền của nó cũng khá là cao, nó chưa bị cái tình trạng vấn đề gì cả. Sau khoảng 30 phút mình sử dụng con này thì các thứ nó vẫn ok, mượt mà. Mỗi cái là về khoản cảm ứng thì khi mà rơi xuống nước ấy, nó sẽ bị loạn cảm ứng. Nói chung là con nào cũng sẽ như vậy thôi. Còn về mặt nhiệt độ thì cải thiện cực kỳ nhiều luôn. Nhưng mà để mà chơi game khi mà nhiệt độ mát cho con này thì mình thấy là nó vẫn chưa tối ưu cho lắm. Đó. Ok, tổng kết lại thì anh em thấy sao về chiếc Xiaomi 17T Pro khi mà ngâm nước tại game thì anh em thấy nó như thế nào? Cá nhân mình thấy thì khi con này có nhiệt độ mát mà ngâm nước các thứ ấy thì chơi game nó vẫn không hẳn là ngon nhá, chỉ được mỗi cái nhiệt độ mát thôi. Về cảm ứng khi mà anh em ngâm nước thì chắc chắn rồi, con nào khi mà ngâm nước nó cũng sẽ đều bị loạn cảm ứng thôi. Nhưng mà được cái là khi mà ngâm nước khoảng tầm nửa tiếng như thế này thì mình thấy là nó không bị bất kỳ một cái lỗi hay vấn đề gì cả sau khi mà làm khô máy đó. Đó. Vậy thì anh em thấy sao chiếc Xiaomi 17T Pro năm nay?
về khả năng hiệu năng chơi game các thứ của nó như thế nào, có thể comment phía bên dưới cho mình biết với nhá. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video sắp tới nha. Anh em muốn mình test chiếc máy nào tiếp theo có thể comment để mình lên video nha.